Bây giờ sẽ là phần reaction phiên bản 4.1 review này. Chúng ta sẽ có 2 tướng mới, 3 trang bị mới, 4 trang bị chỉnh sửa, một đống skin khá là đẹp. Thì để xem và cái hệ thống gameplay cũng khá là ok. Về cùng tôi đi tìm xem. Nhưng mà tôi vẫn chưa hiểu cái bản hi-fi này nghĩa là gì nha mọi người. Thường cái phiên bản cập nhật á, nó sẽ liên quan đến một cái gì đó của cái con tướng mà là hi-fi thì liên quan gì nhỉ? Hey everyone, Alan here from the Wild Rift team. We're sneaking, creeping and crab walking into our next patch, and as weird as that sounds, I promise it's a good thing. This update brings 2 new champions, even more changes for tanks, and of course a bunch of new skins and events. So let's dive in together. Welcome to Wild Rift patch 4.1 High Five. As in, that's the patch name. Anyway, now I'll hand it off to Maddie to talk about our champions. Hey everyone, Maddie here from the Champions team. I hope I didn't surprise you too much. First up, we're bringing a menacing new force to Baron Lane to strike fear into the hearts of your enemies. With chemdrills, of course, Urgot the Dreadnought is ready to show the true meaning of strength to anyone in his path. Nhưng mà tôi thấy sát thương Urgot khá là yếu á mọi người. Mọi người nhìn qua cái video thấy bắn khá là yếu đúng không? Tôi thấy không nhiều đam lắm á. Mọi người thấy không? Nó không quá mạnh đó. Urgot's attacks trigger a blast of flame from the leg that's closest to his target. This can apply from không thấy nhiều sát thương lắm nha. And each has its own cooldown. So you'll want to literally run circles around your opponents to deal the most damage. Nó tôi thấy không có nhiều đam lắm luôn mọi người. Which allows Urgot to continuously fire while he moves. Khá là yếu. So keep on crab tôi không biết là do video nó như vậy hay là do con này kỹ năng nó không quá mạnh, như tôi thấy trong video thấy nó không quá mạnh đó. Use Fear Beyond Death to chain up a champion. If their health falls low enough, Urgot grinds them into dust, executing them. How's that? Ê khoan, chiêu cuối kéo cái kết liễu liền vậy luôn hả? Không có thời gian cho cầm cự để mình nhấn thôi luôn hả? Ê, chiêu cuối này hơi im ba nha. Ở bên PC là mọi người sẽ có thời gian gọi là kéo lại, sau đó mọi người nhấn khăn nhảy thuật giải được, không biết trên đây có giải được hay không nha. Chứ tôi thấy thằng kéo lại liền luôn mọi người thấy không? Kéo cái chết liền luôn. Đó. Không có thời gian delay luôn á. How's that for metal? If you're looking for a new Baron laner to decimate your opponents, Urgot is your pick for a terrifying time. Or you can really test your worth by bringing him to the jungle. Just keep your positioning in mind and you won't get off on the wrong foot. Or leg, I guess. Up next, we've got someone just as green, but not quite so mean. Twitch, the plague rat, is prepping to pop out of hiding into Wild Rift. You'll probably smell him before you see him. Twitch is a marksman whose attacks apply poison with every hit. His first ability, Twitch thì tôi thấy khỏe nha. Twitch thấy đam bự nha. When he exits camouflage, his attacks will stack even more poison. Plus, this ability resets when an infected enemy dies, so you can really lurk to your heart's. Mọi người có thấy có cái thanh gì đó ở dưới cái chân con tù quýt không? Có cái thanh đỏ đỏ gì không? Cái thanh đó là cái gì á ta? Mọi người thấy không? Cái thanh đó nó hiện lên đó, mọi người thấy không? Là cái thanh đó là cái gì á? Được full độc là sẽ được cái gì ta? Ui, từ. Ủa đòn đánh con tù quýt hụt được hả? Mọi người thấy đòn đánh con tù quýt nó hụt được không? Đây nè, nó hụt được nè. Twitch gains bonus range, attack damage, and hold fire hụt piercing nè. Ui. Vậy là sao nhờ? And lets him poison an entire team with ease. Vậy đòn đánh con này nó giống như của Jerry à? Ui, đam bự dữ luôn á. Ê, đam bự khùng luôn á mọi người. Cái gì khi đủ số cộng dồn, sát thương sẽ lan sang những cái địch ở gần và ê, con tàu quýt này mạnh nha. Con tàu quýt này lên tốc chiến được búp hơi nhiều á. Mọi người để ý cái thanh này là cái thanh độc của nó hay gì á. Ê, bắn đào nha. So với Urgot thì tôi đánh giá tàu quýt mạnh hơn á. Get out there and give them a try. And now David will show us what's on hand for gameplay. Hey friends, if we haven't met, I'm David, game lead on Wild Rift.
Mấy cái trang bị này mới là mấy cái trang bị tôi cảm thấy là khá là lỗi nha. And while we're happy with the improvements, we also wanted to introduce brand new options that really shook up how players approach the role and the decisions they had to make. Don't worry, we haven't forgot about the other roles. We'll have some updates for marksmen in the next. Chúng tôi sẽ có một số cập nhật cho xạ thủ trong bản cập nhật kế tiếp. Vậy là tới phiên bản 4.2 xạ thủ mới được chú ý tới, có nghĩa là phiên bản 4.1 xạ thủ cút. Xạ thủ vẫn cút ở phiên bản 4.1 này nhá. Anyways though, let's get into your new tank items to experiment with. Amaranth Twin Guards grant stacks. Cái này là cái gì đây? Amaranth Twin Guard là đâu có giống như PC đâu đúng không? Cái bị Axo gì mọi người nói á. At maximum stacks, you'll gain size, tenacity, armor, and tăng magic kích thước resist, cộng dồn. and these bonuses last till you exit combat. Giáp kháng phép. Could we add some more mechanics into this? Is this all we got? Cộng dồn 4 thứ luôn, từ coi lại cộng dồn cái gì? Cộng dồn kích thước, độ bền, giáp kháng phép đến cuối giao tranh luôn, nghĩa là chỉ cần full stack là đến cuối giao tranh luôn. Má ơi mạnh điên. Trời nó càng kìa. Trang bị này điên rồi. Jokes aside, you can think of this item kind of like Rabadon's Death Cap for tanks. It is a late game finishing touch to your build that grants a ton of power, but it works best once you already have some of the other tank items going. Mantle of the 12th Hour offers a lifeline for when you're face tanking tons of damage. When your health will be reduced below a certain threshold, trời ơi, 4 đứa quýnh mà đéo mất máu luôn mọi người. 4 đứa quýnh mà không chết luôn má, nó trâu điên. Cái gì? Đồng thời bạn cũng sẽ nhận khả năng chống làm chậm và tốc độ di chuyển. This is a great pickup for champions that rely on being super hard to kill while also being able to peel for their carries, like Scion or Sin. Cái trang bị này nó giống như cái móng vuốt Sterak vậy đó. Nhưng mà thay vì móng vuốt Sterak á, nó sẽ cho mọi người giáp. Thì cái này nó sẽ hồi máu cho mọi người. Cái móng vuốt Sterak thì nó sẽ cho khả năng kháng hiệu ứng là 30%, còn cái này nó sẽ cho khả năng kháng làm chậm. Cho nên cái này là dành cho tăng, còn cái Sterak là dành cho mấy con đấu sĩ. With this item, they'll be able to create space for the carries a bit more effectively. Trời ơi, nó mạnh điên. To really heat things up, we're introducing another burn damage trời item. đất ơi. Trừ 9 điểm nha. Tốc biến kéo là hụt như thế nào? Biết R trước rồi kéo không? Crown, your attacks or abilities will burn your target for a few Các đòn seconds. tấn công và kỹ năng của bạn đốt cháy dựa sát thương nó tối đa của Now this still applies even if you already have. Cái gì ghê vậy? Bây giờ điều này sẽ áp dụng cho cả áo choàng lửa luôn. Áo choàng lửa đốt 2% máu rồi cái này đốt 2% máu tiếp hả? Singed Amumu là hai con lên cái này hợp lý nhất. Má đốt điên. Ủa nhìn đam nó kìa. Nhưng mà lên full áp vẫn mạnh hơn nha mọi người. Lên full áp là bình thiên hạ nha. Unjust Amumu. And we want items to be viable for, well, more than one champion. And so, we got some changes to make. We're replacing Abyssal Mask's passive that amplifies magic damage dealt. Instead, when you take magic damage, you'll store up part of it. When you immobilize your enemy, your stored up charges will explode, dealing magic damage in a small area. Force of Nature is getting a new passive. Starting this patch, taking ability damage will grant stacks of Steadfast. At max stacks, you'll gain movement speed and reduce all incoming magic damage. Cái gì vậy? Khi đạt cộng dồn tối đa sẽ nhận được tốc độ di chuyển cộng thêm và giảm sát thương phép thuật. Giảm tất cả sát thương phép thuật nhận vào. Trời ơi, cái trang bị này điên vậy. Cái trang bị này bản sao cao tơ mấy thằng áp điên vậy. Thời gian cộng dồn được làm mới khi bạn gây sát thương. Stack duration is refreshed when you damage enemy champions, so you'll be able to hold your own in fights for long. We've also got some small stat adjustments planned for Thormail, Sunfire Kid, má bản sao. To keep them on par. Bản sao tăng mạnh điên. You can read the exact numbers for these changes in the patch notes, as usual. And that covers our gameplay section for the High 5 patch. Look out for a recap and more context in the upcoming issues of Wild Rift News. We've been pretty happy with how our previous tank changes have landed. Bản sao tăng chắc là ông nội bà nội trên top luôn á mọi người ơi.
Rồi còn thêm con on nữa chứ, còn thêm con on nữa. We're changing how the account leveling system works. AD Hitting khỏi level chơi 40 luôn. in Wild Rift is meant to be an important milestone. And with so many of our players achieving it over the last year, we wanted to provide additional ways for you to feel your investment in Wild Rift. Now, once you hit level 40, you'll unlock a prestige level system, where additional levels will give you stars that are showcased in your profile and other Này là visible sao chưa hiểu areas. lắm. As you keep leveling up, all of your stars will Cái show ngôi off sao your này để growth. làm dùng cái gì tôi chưa We'll be hiểu looking lắm. to add more rewards to this system later, so keep an eye out for the future. Now, Alan will lend me a hand to finish up this patch preview. Ranked Season 9 is here. This patch, we're bidding a fond farewell to the glorious Crimson skins because we got something new ashore, in store. This season, Ê, bản we're skin kỳ này con exploring tép nhìn marvelous nó new đổi seas màu, with nhìn glorious nhìn nó Armada nhìn nó Twisted gì hơn Fate. á mọi người. With no Nó không còn là màu shortage of đỏ nữa warships và and giờ wild chuyển sang màu ideas chủ at đạo là its màu xanh và màu disposal, vàng. there's nothing that can keep Xanh, vàng, this trắng. captain from greatness. So anchors Khá là away, ok. set sail into ranked games to collect him from the season rewards tab and fly some new colors with his weapon augment upgrade in the ranked store. We also have changes for the highest tiers of ranked. Starting this season, promotion Ê, cái này rất đáng nói nha. Cái này thật sự là một sự thay đổi rất là đáng nói luôn á. Bây giờ những thằng cao thủ và những thằng đại cao thủ sẽ khác biệt một trời một vực luôn, chứ không còn mấy thằng cao thủ ngu ngu. Rồi mấy thằng đại cao thủ cũng ngu ngu nha mọi người. Bây giờ 40 điểm mới lên được đại cao thủ, là như thách đấu mùa này luôn. Nghĩa là bây giờ những cấp bậc nó chia ra rồi cực kỳ rõ ràng luôn. Những thằng nào cao thủ rách là nó sẽ đứng từ cao thủ cho tới 40 điểm mới lên được đại cao thủ. Có nghĩa là trình độ phân hóa sẽ rõ rệt cực kỳ luôn. Tôi thích cái sự này nha. Cái điều này khá là ok á. Grandmaster will require 40 marks. That means the number of marks required to be in that tier will stay the same throughout the season rather than changing based on the top percent of players in your server. Từ từ khoan. Same throughout the season rather than changing based on the top percent of players in your server. À, vậy là đại cao thủ bây giờ chỉ cần qua 40 điểm là sẽ lượt lên đại cao thủ luôn, chứ không còn thay đổi mỗi ngày dựa trên cái phần trăm điểm của bên thách đấu nữa. Là giờ cố định 40 điểm lên đại cao thủ nhá. Also, promoting to Challenger will need Thách đấu 60 điểm. Ê, bản sau mấy thằng cày thuê cũng hơi mệt nha. Mấy thằng cày thuê là vừa mệt mà lại vừa có thêm tiền á mọi người. Cái chức năng này ra mấy thằng cày thuê nó lại kiếm thêm được khá chút đỉnh á. Bây giờ lên thách đấu tới 60 là 60 sao lận, mày đánh hộ tao cái. Hồi đó có 40 đánh dễ ha, bây giờ 60 đánh điên. Ok. Mấy thách đấu bản sau cày thuê chút may mắn ha. Ừ, tụi bay cày nhiều vô, cày đã vô 60 điểm á, đánh sao đánh khùng đánh điên đánh hộ tao cái. at least 60 marks, up from 40 in previous seasons. To be in this tier, you'll have to be one of the top players on your server as usual, so keep on climbing. We're keeping a close eye on how the Grandmaster adjustment will affect the distribution of the top players in ranked, and we'll have more changes to come in Season 10. Ê, nếu mà tổng kết lại về cái việc mà phân nhánh răng như vậy á, là trình độ mùa sau mọi người sẽ thấy là sự thay đổi rõ rệt luôn. Đại cao thủ, từ cao thủ rách cho tới đại cao thủ là 40 sao. Bây giờ tôi mới có 20 mấy là tính là tôi cao thủ rách á, là cái phân bố trình độ của nó là cực rõ luôn. Những thằng nó thách đấu từ 40 lên 60 cũng gọi là rõ lắm luôn á. Bây giờ bây giờ răng của mình á là mới có bây giờ được 2 mùa rồi mà mới có 62 điểm mới lên thách đấu nha. Nghĩa là bản sau là phân bố gọi là răng cực kỳ rõ luôn. Thằng nào thách đấu là thằng thách đấu, nhưng mà cày thuê vẫn có thôi. Mấy khứa cày thuê vẫn là nghiệt xúc thôi. Nhưng mà nó sẽ giúp cho cái bậc phân hóa răng nó rõ ràng hơn á. Khá là ok. For Wild Pass Season 9, we've got a new hero to save the day, or wreck it. Superhero Vi swoops in at the end of the Wild Pass, complete with flaming gauntlets and a cool secret identity. For an even punchier new look, grab her Ascended skin from the Wild Pass Emporium. Ê, cái skin này nhìn Vi đấm đau á mọi người. Cái skin này nhìn Vi đấm đau đi giống như One Punch Man. Nhìn Wild đau Pass vãi. Emporium. Ê, nhưng mà nó With flaming gauntlets and a cool secret Ê, identity. nhìn gì ha? Nhìn nó thật sự là nhìn cái nắm đấm của Vi nó tròn mọi người, nó to, nó khá là to tròn á chứ. Nắm đâu. For an even punchier new look, grab her Ascended skin from the Wild Pass Emporium.
We're still cleaning up all the paper cuttings from Lunar New Year, but while we're at it, let's get a preview of the events coming in patch High 5. First, we've got another trivia event for Urgot's release. Polish up your knowledge because he really doesn't tolerate failure. Tao nhớ cái mùa con Cassadin nghĩ nào chỉ tao bậy bạ cái câu cuối gì nè, cái gì á? Cái tên của con Cassadin là cái gì á? Đứa nào chỉ tao sai tao nhớ rõ quá. Cái thằng Liên. Just kidding, of course. You'll see a bunch of silly shenanigans coming up for April Fools. Like usual, you'll complete a bunch of missions to earn rewards, but in honor of the holiday, we've thrown in a dash of chaos. This might be our most serious challenge yet. Complete everything, and we'll be really impressed. To wrap it up, or rat it up, we'll have an event for Twitch's launch. We're excited to welcome our sneaky little friend to the Rift, and we promise it won't be as rotten as he'd hoped. That would be difficult. We're nearing the end of this patch preview, so it's time to take a peek at our new skins. From silly to celestial, we hope you'll find something to bring fresh light to your look. Plus, we finally got skins to celebrate the first Wild Rift World Champions, Nova Esports. Pick up the Nova skins next patch and you'll definitely feel like a winner. Anyway, let's hand over our latest montage. Skin này cũng được bình thường, tôi không có gì ấn tượng hết. Ui, nhưng mà Vega có skin huyền thoại à? Lại làm tiền nữa à? Brand ok cũng khá là bình thường. ACB cũng bình thường, không có gì đặc biệt. Ê, skin này bên Trung mọi người thấy rồi đúng không? Khá là đẹp nha. Skin này hiệu ứng khá là đẹp luôn á chứ. Xin Giao cũng đẹp. Xin Giao Copmix cũng đẹp. Copmix look. Trời ơi nhìn look đẹp kìa. Ui look 2 skin luôn. Vừa Cosmic mà vừa đắt Cosmic nữa. Má ơi look nhiều skin nữa. Má look con cưng ra skin hoài. Top 200 Cassidy là phải mua. Top 200 Cassidy là phải mua skin này. Mua vội mua lẹ. Ai muốn tặng thì tặng. Ui trời ơi. John 2 kiếm hai bên. Một tay ánh sáng, một tay ác quỷ. Một tay bình minh, một tay gì đó Dam Bringer là cái gì đó. Thần sứ với lại ma sứ. Trời. Ê John đẹp điên. John hơi bị đẹp nha. Má một bên ma sứ, một bên thần sứ mọi người. John chắc chắn là phải mua rồi đó. 1325 á. Lia cũng ok đi. Lia nhìn nó hơi gì vậy. Thôi kệ. Ario biết làm tiền ghê mọi người. Con Kama đang là con sport rất hot meta. Và ra ngay một cái skin mới cho Kama để cho tụi nó chơi Kama tiếp. Không có thể nào mà main Kama không chơi skin này hết. Novalisin. Skin đẹp dữ hả? Skin đẹp không vậy? Chúc mình có reaction 5 cái skin lẻ này nha. Coi có đẹp hay không nhé. Cuộc gót mới ra được ngay bộ skin ca bò luôn. Ê con nghĩ này xấu như được. Cái vừa mới ra được nguyên bộ skin ngầu phết. Cuộc gót ca bò khá là ngầu nha mọi người. Trời ơi con chuột cái skin hay gớm. Galio. Skin này hiệu ứng đẹp nha. Bạn nào chơi Galio skin này hiệu ứng đẹp á. Skin này bà Linh thích nè. That's a wrap on our patch preview for 4.1. Get ready to grab some new tank items, and we hope you'll live out your sneakiest, scariest games yet with our new champions. As always, let us know what you think. I wish I had another hand pun for the end of this video, but I can't quite put my finger on one. Oh well. Maybe I'll craft it up later. Or should I say forge? That's all for now, and I'll... Vậy là bản 4.2 một là On, 2 là Volibear và 3 là Anivia. Đó chính là 3 con gia đình với nhau ở trong cốt truyện của Liên Minh Huyền Thoại PC. Vậy là bản sau tụi mình có thêm 2 con tăng.
Má ơi, bản sau có thêm 2 con tăng nữa. Rồi thêm một đống trang bị tăng bản này nữa. Trời ơi má ơi, bản sau tăng làm cha làm mẹ. See you on the Rift for the high five update. Ok, bản cập nhật này sẽ được cập nhật vào ngày 16 nha mọi người. Có nghĩa là chúng ta còn 2 tuần nữa trước khi chúng ta qua tới 4.1. Ok, vậy là kết thúc buổi reaction ở đây. Khá là ok luôn á chứ. Tôi thấy bản sao có những cái sự thay đổi này là ảnh hưởng khá là nhiều tới cái meta cục diện hiện tại luôn. Ok, thôi chúng ta cứ chờ đợi thôi.